thơm nhịp đón mùa xuân rực rỡ khắp đất trời hoa nở hẹn giao thoa cúc đào mai khẽ vung ngủ hiền hòa nàng thì si mộng mơ hoa nét chớ cơn gió bất luyến lưu con gió dừng hết mùa đông cô nàng cứ dung dằng khói sương mờ lan bán phố dần dần nhiều chút nữa để xem xuân buông lúa đang én liền trao nghiêng theo điệu múa rộn ràng người háo trên giữa tình xuân vườn hoa tươi khoe hương sắc trong nần tình tâm âm thầm tỏa sáng sắc mới cam nhân mùa lãng mạn hoa bút nghiêng cát một khoáng trời thơ phúc giao thoa đang gần đến từng giờ mùa hạnh phúc mộng mơ bao thế hệ đông gió thoáng thơm mùi hương việt giấy có không gian rào rực huệ mai hồng chúc chúng mình một năm mới hanh thông nhiều may mắn tình nồng đời an thân một năm mới hạnh
thông, nhiều may mắn tình đồng đời an thân. Quý vị vừa nghe bài thư nhạc tuyệt vời của tác giả Tiểu Nhàn, tên tác phẩm Đón Mùa An Khang Nhạc Giả Biên Tập Vũ Trương. Trước khi dứt lời, chúng chúc chị một năm mới an khang tình vượng, hạnh phúc.